Anh huynh về rồi à? Cái thằng Cố Hạo đó sao lại đi rồi? Bởi vì nếu nó còn không về nhà thì giờ cấm túc buổi đêm lại tăng gấp đôi đấy. Sao mặt mày anh huynh lại ủ rũ thế kia? Vì tuy anh huynh đã đỗ trạng nguyên, nhưng công việc được giao hàng ngày đều rất nhàm chán. Huynh có thể đi hỏi ông nội muội mà. Mấy người học trò trước của ông nội muội giờ ai nấy đều là những người xuất chúng cả. Chỉ dẫn cho con đường quan lộ của huynh chắc chắn không thành vấn đề. Bình thường thầy dạy học cho đệ đã đủ vất vả rồi. Sao huynh có thể đem mấy chuyện vụn vặt này làm phiền thầy chứ? Ngày mai huynh sẽ đến Hàn Lâm viện hỏi xem đám già đó rốt cuộc là có ý gì. Đừng nóng này mà. Biết đâu đây là cách thúc thúc hoàng đế rèn luyện huynh thì sao? Giao Giao, chẳng phải muội rất giỏi sao? Muội có hiểu về việc trị thủy không? Nếu có cách, huynh có thể dâng sớ lên bệ hạ để đi làm việc thực tế rồi. Trị thủy thì muội không rành lắm, nhưng lúc tụi con chơi đồ hàng tích nước, khi nước nhiều thì phải dẫn nước đi chỗ khác. Vì nếu cứ chặn lại thì nước sẽ tràn ra thôi. Hơn nữa nếu dẫn nước đến chỗ của Nam Cung Mạt và Cố Hạo thì tụi con có thể cùng chơi với nhau rồi. Ý là trị thủy thì khơi thông tốt hơn là ngăn chặn. Tích nước chính là xây dựng hồ chứa. Con có thể đào sông để dẫn nước đến những nơi thiếu nước. Nam thủy bắc điều. Giao Giao, con đúng là thông minh quá đi. Thẩm Vân Trưng như bắt được vàng, thức trắng đêm viết ra Chị Hà Tam Sách. Sáng sớm hôm sau liền mời thầy Nam Cung đến nhà. Ta thấy bản Chị Hà Tam Sách này của con rất khả thi. Nam thủy bắc điều còn có thể tạo thuận lợi cho giao thương Nam Bắc. Đúng là một kế sách hay lợi quốc lợi dân. Thầy khen làm con thấy hơi ngại rồi ạ. Thế này đi, để ta đưa cho thái tử xem trước. Nếu có thể nhận được sự tán thưởng của thái tử thì sẽ giúp ích rất nhiều cho con đường quan lộ sau này của con. Mọi việc đều nghe theo thầy ạ. Hay lắm, hay lắm. Bản Chị Hà Tam Sách này của Nam Cung lão tiên sinh viết thật là tuyệt diệu vô cùng. Xin nhắc lại một chút ạ. Đây là do học trò Thẩm Vân Trưng của tôi một tay viết nên. Lão phu không dám nhận công lao này. Người đang nói đến vị trạng nguyên khóa này sao? Không hổ là học trò của Nam Cung lão tiên sinh, lại có tài hoa đến nhường này. Thái tử cho gọi, hỏi Thẩm Vân Trưng một vài vấn đề về trị lý sông ngòi. Thẩm Vân Trưng tự tin đối đáp, trả lời trôi chảy như nước chảy mây trôi, rất khá. Bản Chị Hà Tam Sách này của Thẩm Vân Trưng lập tức được tấu lên cho thái tử điện hạ xem xét. Bản sách lược này trẫm vô cùng hài lòng. Sau này hãy để các đại thần triển khai Chị Hà Tam Sách này xuống. Đặc phái Thẩm Vân Trưng làm người đốc thúc trị thủy ở phương Nam, phối hợp xử lý vụ việc này. Đáng ghét. Vốn định mượn nạn lụt phương Nam lần này để kiếm chút công lao, thể hiện một phen. Nhi thần thay mặt Thẩm Khanh tạ ơn phụ hoàng. Mọi việc đều vì bách tính. Nhất định phải dặn dò Thẩm Vân Trưng không được lơ là. Đa tạ Giao Giao nhé. Bệ hạ phải anh huynh đi phương Nam trị thủy rồi. Cuối cùng cũng có việc để làm rồi. Hèn gì anh huynh đột nhiên vui mừng thế kia, cười đến mức không khép miệng lại được luôn. Lần đầu tiên con trai đi xa nhà, trong lòng Tô Vãn Thanh không khỏi lo lắng. Chuyến đi xuống phía Nam này sẽ cần dùng đến rất nhiều tiền. Con cầm lấy chỗ này mà đi đường. Anh huynh cố lên nhé. Con nhất định sẽ không làm Phủ Kính Viễn hầu chúng ta mất mặt đâu. Được rồi, con trai bộc lộ tài năng là chuyện tốt. Giờ nó đã lớn rồi, cũng nên ra ngoài rèn luyện một chút thôi. Anh huynh đã có hướng đi trên quán lộ. Hôn sự của anh tỷ thì thuận lợi. Giao Giao vui đến mức muốn bay lên luôn, cưới Tiểu Bạch đi dạo quanh sân. Ô phu nhân ơi, thiếu gia gửi thư về rồi. Tô Vãn Thanh nghe tin con trai gửi thư, vui mừng đặt chén trà xuống. Mau đưa ta xem nào, để con xem thử anh huynh nói gì nào. Giao Giao có đọc hiểu trong thư viết gì không mà? Sao hào hứng thế? Tuy con biết ít chữ, nhưng trên giấy viết nhiều chữ thế này, chắc chắn là tin tốt rồi đúng không ạ? Ha ha, cục cưng muốn xem thư anh trai gửi, nhưng lại bị cha trêu là không đọc hiểu. Tuy con biết ít chữ, nhưng trên giấy viết nhiều chữ thế này, chắc chắn là tin tốt rồi đúng không ạ? Hi hi, cha sai rồi. Sau này không cười nhạo Giao Giao nữa. Cha đúng là ngốc thật mà. Cha nương ơi, Giao Giao cũng đến tuổi vỡ lòng rồi. Hay là mời một vị phu tử về cho Giao Giao nhé. Giao Giao có muốn đi học không? Con có thể suy nghĩ một chút được không ạ? Giao Giao chắc là bị bài vở của Cố Hạo làm cho khiếp vía rồi. Không phải chứ đại ca. Bạn xịn sò thế này rồi còn đọc sách làm gì nữa? Đọc sách vẫn rất có ích mà. Giao Giao đừng có học theo Cố Hạo. Cái sự ngốc nghếch đó có thể lây lan đấy nhé. Đầu to, bạn có ý gì hả? Đại ca, tôi khuyên bạn cứ từ từ hãy học. Có thời gian ăn chơi nhảy múa không tốt hơn sao? Cứ như tôi đây, mỗi ngày mở mắt ra là học, đến nằm mơ cũng đang học thuộc lòng. Đúng là tra tấn mà. Con cũng muốn chơi, nhưng nếu không biết chữ, sau này làm sao giống như nương quản lý hầu phủ ngăn nắp đâu vào đấy được.
Cố Hạo nghe xong liền im lặng vì cảm phục. Đại ca đúng là đại ca, nghĩ xa hơn tôi nhiều. Đúng là phải học cách quản lý sổ sách các thứ. Giống như nương tôi, cầm kỳ thi họa món nào cũng giỏi. Giao Giao, em cứ học trước đi. Lúc nào có chỗ không hiểu chị sẽ dạy cho. Dạ, con sẽ học. Thẩm Khiêm và Tô Vãn Thanh vội vàng chạy ra xem ba đứa nhỏ có chuyện gì không. Giao Giao, các con không sao chứ? Không sao ạ, âm thanh này phát ra từ ngoài thành. Cha ơi, có chuyện gì xảy ra vậy à? Em là chuyện không nhỏ đâu. Người đâu? Hầu ra có gì sai bảo? Dẫn một đội quân đi cùng ta ra ngoài thành, để xem nguồn gốc vụ nổ là ở đâu. Nguồn gốc ở thung lũng Hùng Ưng. Giờ mà đi chắc chắn sẽ có phát hiện lớn. Cha có thể đến phía đông Kim Giang. Thung lũng Hùng Ưng cách đây 100 dặm mà kiểm tra. Cảm ơn Giao Giao nhé. Cha đi xem thử ngay đây. Trên đường cẩn thận nhé cha. Yên tâm đi, hừ. Ngô Công Công, hãy bảo Kính Viễn Hầu cứ theo chỉ thị trong thư mà làm, nếu có kẻ cản trở, xử lý ngay không tha. Hầu ra, nhóm người này có qua lại mật thiết với Tây Bắc Quân. Tây Bắc Quân là vây cánh của Hộ Quốc Công. Hộ Quốc Công là gia tộc mẫu thân của Tần Quý Phi, cũng chính là nhà ngoại của Ngũ Hoàng tử. Chuyện này lên can lớn rồi đây. Phụ hoàng, nhi thần cho rằng việc này có nhiều điểm nghi vấn. Hộ Quốc Công đối với đại sở, đối với bệ hạ luôn một lòng trung thành, tuyệt đối không thể làm ra chuyện phản nghịch như vậy. Xin phụ vương minh xét. Người tang vật chứng đều có cả, bằng chứng rành ra đó. Mà con dám nói với trẫm là bị oan sao? Kể từ hôm nay, Ngũ Hoàng tử tạm dừng mọi chức vụ, cùng với Tần Quý Phi bị cấm túc. Bệ hạ, Hộ Quốc Công gửi mật thư về, nói rằng tuổi tác đã cao, lại thêm bệnh cũ tái phát, nên xin được đưa cả gia đình về kinh dưỡng già. Vị trí thống soái Tây Bắc Quân, hy vọng Hoàng thượng sẽ chọn người khác đảm nhận. Coi như hắn còn biết điều. Kính Viễn Hầu lần này là công lớn. 20 vạn Vũ Lâm quân đang đóng quân ngoài thành, sẽ giao cho Khanh phụ trách. Đa tạ bệ hạ đã tin tưởng. Ngũ Hoàng tử đang bị cấm túc trong phủ, mất đi binh quyền của ông ngoại, mất đi chức vụ trong triều đình, càng trở nên liều lĩnh không kiêng nể gì. Rõ ràng ta cũng không kém cỏi gì, tại sao không phải là con của hoàng hậu thì không thể làm chữ quân chứ? Tất cả là tại con bé con nuôi đó. Từ khi nó xuất hiện, mọi chuyện bắt đầu trở nên không thuận lợi. Lão gia, phu nhân, không xong rồi. Tiểu thư Giao Giao ngất xỉu rồi. Hầu phủ như trời sập đến nơi. Giao Giao vì đắc tội Ngũ Hoàng tử mà bị hạ độc. May có chuỗi hạt Phật bảo vệ tính mạng, nhưng vẫn rơi vào trạng thái hôn mê. Lão gia, phu nhân, không xong rồi. Tiểu thư Giao Giao ngất xỉu rồi. Phu nhân. Thu Hương, em mau đỡ phu nhân về nghỉ ngơi trước đi. Bắc Lưu, mau đi mời đại sư về đây. Hầu ra, mạch tượng của Tiểu huyện chủ rất ổn định, chắc là không có gì đáng ngại đâu ạ. Vậy tại sao muội muội ta mãi không tỉnh lại? Việc này tôi cũng chưa từng gặp qua bao giờ. Em là phải dùng cách khác mới được. Nương ơi, người đi nghỉ đi. Ở đây đã có chúng con trông chừng muội muội rồi. Giao Giao đáng thương của ta, không biết là kẻ ác nào đã ra tay tàn độc như vậy. Biết tin Giao Giao bị hại là Trường Lạc công chúa, Trường Bình công chúa đã lập tức chạy đến. Làm phiền Trường Lạc công chúa quá. Trường Bình công chúa cũng bận lòng rồi. Đợi khi Giao Giao khỏe lại, nhất định sẽ đưa con bé đến cảm tạ hai vị công chúa. Ta còn đang đợi đứa bé này chào đời, để Giao Giao dẫn nó đi chơi nữa mà. Đợi ta về hỏi phụ hoàng xem trong cung có loại linh đan diệu dược nào không. Trong lúc đang nói chuyện, Thôi phu nhân, nhà Nam Cung và cả phủ An Bình Hầu đều đến thăm Giao Giao. Kẻ nào dám hại đại ca chứ? Tôi nhất định sẽ dạy dỗ hắn cho ra bã. Đừng ồn ào nữa. Việc quan trọng bây giờ là làm sao để Giao Giao tỉnh lại. Đều là những đứa trẻ ngoan cả. Giao Giao có những người bạn tốt như các con, ta rất vui. Thế nào rồi, đã tra ra được gì chưa? Thái y tìm thấy trong món tráng miệng Giao Giao đã ăn có thành phần của mạn đà la và hoa lang độc. Việc này em là không thể tách rời khỏi. Ngũ Hoàng tử vừa mới mất đi binh quyền ở Tây Bắc. Vậy đã có manh mối nào để Giao Giao tỉnh lại chưa? Hiện tại vẫn chưa có. Giao Giao của mẹ ơi, cầu xin Bồ Tát phù hộ cho Giao Giao mau chóng tỉnh lại. Nghe thấy hai chữ Bồ Tát, Tô Vãn Thanh và Thẩm Khiêm nhìn nhau, đồng thanh nhắc đến Liễu Ký đại sư. Không được chậm trễ. Tôi sẽ đi mời Liễu Ký đại sư đến xem ngay đây. Anh Di Đà Phật. Hầu gia và phu nhân hãy về bẩm báo với bệ hạ trước đi. Có tên nhóc này ở đây. Sao con bé lại rơi vào trạng thái hôn mê được? Đã cố gắng hết sức rồi. Ta sẽ mang chuỗi hạt Phật về chùa Tướng Quốc, dùng nhang khói để bồi bổ lại. 2 ngày sau hầu gia có thể đến đón. Nhóc con đã hấp thụ đủ chưa? Hấp thụ đủ rồi, ta lại tràn đầy năng lượng rồi đây.
Mau để ta về cứu Giao Giao. Ta muốn nghe con bé gọi ta là tiểu yêu quái. Đừng vội, Giao Giao có khí vận che chở. Không dễ xảy ra chuyện như vậy đâu. Một lát nữa kính viễn hầu sẽ đến thôi. Phu nhân mau đeo cho Giao Giao đi. Cha nương cứ đi ngủ một lát đi ạ. Ở đây để con trông cho. Giao Giao không tỉnh lại thì nương ngủ sao được. Ta và cha con ra vườn ngồi một lát. Giao Giao tỉnh thì gọi tụi ta nhé. Giao Giao, em nhất định phải mau chóng tỉnh lại đó nha. Cái gì, đứa con nuôi đó vẫn chưa ra đi sao? Sau khi Giao Giao hôn mê, các đại phu đều bó tay không biết làm sao. Mọi người nhận được tin đều đến thăm Giao Giao. Hy vọng Giao Giao sớm ngày tỉnh lại. Giao Giao tỉnh rồi. Giao Giao tỉnh rồi. Giao Giao ơi, con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Nương đây. Có phải con đã ngủ rất lâu không ạ? Đúng vậy, con đã ngủ được mấy ngày rồi đó. Bây giờ con thấy thế nào? Có chỗ nào không thoải mái không? Con không sao rồi ạ. Cuối cùng cũng tỉnh rồi. Lúc đó ta đã dùng toàn bộ năng lượng mới giữ được mạng cho nhóc đây. Cũng may đám nhóc ở chùa Tướng Quốc bồi bổ cho ta. Nếu không giờ này là cả hai chúng ta đều cùng đăng xuất rồi. Tiểu yêu quái, lần này cảm ơn bạn nhé. Sau này cứ việc tin tưởng ở ta. Chuyện đó để sau đi. Bây giờ nhóc còn yếu lắm. Ba đứa nhỏ ở trong vườn nghe tin Giao Giao tỉnh lại, vội vàng chạy vào trong phòng. Đại ca, bạn cuối cùng cũng tỉnh rồi. Tôi đã nói rồi mà, đại ca phúc lớn mạng lớn, chắc chắn có thể vượt qua đại nạn này. Đúng vậy, Giao Giao chính là phúc tinh chuyển thế. Gặp khó khăn gì cũng sẽ được trời cao che chở. Được rồi, hai người các bạn mau đi rửa mặt đi. Giao Giao mới tỉnh, đừng làm phiền em ấy. Thậm chí Giao đã tỉnh lại rồi. Không ngờ con nhỏ con nuôi đó lại may mắn thế. Nằm bao nhiêu ngày như vậy mà lại tỉnh táo lại được. Nhưng trong thời gian ngắn, chắc là tụi nó cũng không tìm được chứng cứ của chúng ta đâu. Hồng Nhạn có tiếp tục theo dõi không? Cứ tiếp tục theo dõi, ta không tin bọn chúng không để lộ sơ hở. Giao Giao sau vài ngày phục hồi sức khỏe, đã bắt đầu học nhân chi sơ. Tính bản thiện, tính tương cận, tập tương viễn. Đại ca học lâu thế rồi. Tụi mình chơi một lát đi. Đúng là học kém thì vẫn hoàn học kém. Đầu to, bạn có muốn cãi nhau không hả? Giao Giao vừa mới khỏe lại, sao có thể học nhiều như vậy được? Tôi là vì thương đại ca của tôi thôi. Bạn nói vậy hình như cũng có lý. Vậy thì nghỉ ngơi một lát đi. À, đại ca, có phải bạn vẫn chưa phục hồi hẳn không? Đầu to, đều tại bạn bắt đại ca học lâu như vậy đấy. Lỗi của tôi, lỗi của tôi. Giao Giao, em nghỉ ngơi trước đi. Tôi và Cố Hạo hôm khác lại tới. Tiểu yêu quái, bạn vừa làm gì thế? Chẳng phải nhóc nói sau này cứ để ta tùy ý hấp thụ sao? Để cứu nhóc tỉnh lại, ta đã cạn kiệt năng lượng rồi. Mấy ngày nay đều rất yếu đấy. Thôi được rồi, lần sau trước khi hấp thụ thì bảo em một tiếng. Ngã nhào trước mặt đàn em thì mất mặt lắm. Biết rồi, sau này nếu không có chuyện lớn cần ta giúp thì sẽ không hấp thụ năng lượng của nhóc nữa. Nghe bạn con nói con lại bị ngã à? Để nương bế con vào phòng nhé. Tô phu nhân, Thái hậu nghe tin sức khỏe của Chi Giao huyện chủ đã tốt lên. Ngày mai sẽ tổ chức yến tiệc trong cung. Đặc phải lão nô đến để thông báo một tiếng. Giao Giao, sức khỏe con thế này mai có đi được không? Con đi được mà, đồ ăn của ngự chủ trong cung là ngon nhất luôn. Giao Giao, mau lại đây để ai ra xem nào. Sao lại có người có thể nhẫn tâm làm hại đứa cháu nuôi đáng yêu của ta thế này chứ? Mấy ngày trước đã làm chúng ta lo lắng phát khiếp. Đợi khi bắt được hung thủ, chị nhất định sẽ trút giận thật mạnh cho em. Giao Giao vừa xuất hiện đã lập tức trở thành tâm điểm của mọi người. Vũ Văn Đế thấy không đến lượt mình nói chuyện với Giao Giao. Nào mọi người đã đến đông đủ rồi. Vậy thì mời mọi người vào chỗ thôi. Giao Giao phải ngồi cùng với ta. Sao ông lại tranh như thế chứ? Cưng nựng đến mức chiếm hữu luôn cả Giao Giao rồi. Đúng là phụ hoàng lạm dụng chức quyền mà. Phụ hoàng dùng bữa xong còn phải phê duyệt sớ nữa. Lúc đó Giao Giao chẳng phải là để mặc cho các con muốn làm gì thì làm sao. Vậy thì còn tạm được. Tiểu yêu quái, xem thử mấy món ăn này có vấn đề gì không. Nhóc đúng là một lần bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng. Ai mà dám hạ độc ngay trong cung điện hoàng gia chứ? Nếu không phải do bạn sơ suất thì lần trước em có bị trúng độc không? Chuyện này cũng đâu thể trách ta được. Ai mà trước khi ăn cơm còn đi gieo một quẻ chứ? Xem trong cơm có độc hay không. Ta cũng không tốn bao nhiêu năng lượng đâu. Một lát nữa ta sẽ bù lại cho nhóc. Gì vậy trời, lại có kẻ thực sự dám hạ độc này. Im dùm đi, đừng ăn, trong cơm có độc đó.